trải nghiệm cái biển chỗ Thái. Cái phần này mình nhận lại hết nào đấy sẽ sử dụng mà mình 3 ngày. Cái này thì phí kéo này. Con này thì 5.500 thì nó cũng là khá là cao. Kịp đấy, xe kho đang ở đấy rồi. Đây bạn ơi, tức là như thế này này. Cái bộ nhớ của bạn ấy, cái bộ nhớ mặc định của máy này nó sẽ là đang là 428 GB này. Thì thông thường thì máy nào cũng gửi
số tiền đấy, số rồi cháu nhận tiền rồi, cháu nhận rồi. Chưa? Dạ được rồi. Ok nhé. Giá thì nó sẽ dao động trong vòng khoảng độ hôm nay. Mà nãy giờ nó đang tăng mãi. Anh thấy ở xe đấy thì cháu bảo là đi từ cái chỉ một trong vòng năm đầu tiên, hai thôi chuẩn bị sao một năm đầu tiên đấy thì bao giờ là quản lý cả thứ đấy, và bây giờ quy thẳng cam cam thì là mất cái mình nào đấy, chứ còn thực ra thì cứ chắc bảo đấy có nhu cầu lên cái thành nào với là cái một trong vòng năm đầu tiên nên chọn cái năm trăm nghìn mấy bạn chẳng mất cả nếu như bạn không có những phụ dụng mà tương lai cả nếu mà lấy thành ra thì cả chú ơi, chú cần xuất hóa đơn về công ty không? Xuất về công ty à? Dạ vâng. Nếu mà không phải công ty nhà mình thì thôi bỏ qua thôi ạ. Xuất hóa đơn công ty nó sẽ hơi có thủ tục làm nhàng một tí. Dạ vâng, đúng rồi. Mà không phải công ty trong hoàn thành đơn hàng. Dạ. Lúc nào mình gọi thì mình cũng nghe, mình không phải dùng xe lại đến mỗi điện thoại. Thì tụi em mà tại vì là anh con em gái mà. Dạ. Thì anh toàn lấy các đồ toàn xuất hóa đơn về công ty đó. Chú ơi, nếu khỏi công ty của nhà mình thì thôi chú ạ. Không phải công ty của nhà mình thì thôi chú ơi. Không phải công ty của nhà mình thì nên thôi chú ạ. Không phải công ty của nhà mình thôi, chứ còn lấy hộ người khác không nên chú nhá. Bộ cái gì vậy? Anh đánh người xem. Ôi, em đang làm gì á? Em chuyển dữ liệu á? Không, để anh làm cho. Không chưa? Không ai cắt nốt về một mặt trước ạ.
心。